nhà nuôi mấy con chó cứng anh em, mà mua miếng đất có bụi điện vậy nè là cái phong thủy nó không có tốt. Cái này là cái điểm chó mình vài bữa là thế nào cũng bị trộm chó nè. Tôi kinh nghiệm mua mấy miếng đất rồi nên là bữa nay vô phá bụi điện này bỏ mới được nha anh em. Chết một ông ngược. Đây. Tá đi.